Chào các bạn. Đầu tiên, mình muốn gửi lời cảm ơn tới tất cả mọi người đã ủng hộ mình ở trên kênh patreon.com và ko-fi.com. Vì nếu không có mọi người thì mình sẽ rất lười làm video, đặc biệt là trong khoảng thời gian này. Vì bây giờ ở Hội An rất là nóng. Có lẽ mỗi ngày khoảng 36 độ đến 40 độ, nhưng mà cảm giác như là 45 độ đó. Và nóng điên, nóng không thể chịu được. Và mình cũng không muốn làm gì khi thời tiết như thế này. Sẽ còn khoảng 3 hoặc 4 tháng nữa nóng như thế này. Mà thôi, quay lại chủ đề chính. Theo yêu cầu của Ian thì hôm nay mình sẽ làm một video về lịch sử. Cụ thể là về một nhân vật lịch sử nổi tiếng ở Việt Nam, đó là Trần Hưng Đạo. Ông được Hội đồng Hoàng gia Khoa học Anh xét phong là một trong 10 vị tướng tài giỏi nhất của thế giới. Vì sao vậy? Nếu mọi người thích lịch sử thì sẽ biết là khoảng thế kỷ 13, quân đội Mông Cổ khi đó rất là lớn, rất là mạnh. Và họ có thể chiến thắng bất kỳ nước nào mà họ xâm lược. Nhưng mà có 3 nước mà Mông Cổ đã không thể chiến thắng. Và một trong 3 nước đó là Đại Việt. Đại Việt là tên gọi cũ của nước Việt Nam. Mà không chỉ một lần, cả 3 lần quân đội Mông Cổ xâm lược Việt Nam cũng đều bị đánh bại. Một nước nhỏ như Đại Việt mà có thể chiến thắng một nước to lớn, hùng mạnh nhất khi đó là Mông Cổ, cũng là nhờ có những vị tướng tài như Trần Hưng Đạo. Ông đã giúp chỉ huy quân đội Việt Nam chiến thắng Mông Cổ vào lần thứ 2 và lần thứ 3 khi Mông Cổ xâm lược năm 1285 và 1287. Nhưng mà thật ra mình không thích nói nhiều về chiến sự lắm và nó cũng hơi phức tạp. Nên hôm nay mình sẽ chỉ kể 2 câu chuyện đặc biệt về Trần Hưng Đạo mà mình cực kỳ ấn tượng thôi nhé. Câu chuyện đầu tiên đó là về sự trung thành của ông đối với vua và với nước. Thật ra khi mà mình viết cái câu chuyện này đó thì mình đã viết là mình rất là ấn tượng vì Trần Hưng Đạo đã không nghe lời cha dặn khi cha nói là ông phải phản lại nhà vua này, hoặc là khi Trần Hưng Đạo muốn giết con của mình vì con của mình muốn ông phản lại vua này. Đó, nhưng mà sau khi viết xong rồi và mình cũng nghiên cứu thêm, xem thêm một vài cái website thì mình thấy nó không có vẻ chắc chắn 100% sự thật lắm. Nên mình lại phải viết lại phần này, và phần này mình sẽ chỉ nói về gia đình của Trần Hưng Đạo thôi nhé. Cha của Trần Hưng Đạo tên là Trần Liễu. Trần Liễu đáng lẽ sẽ là vua Trần đầu tiên của Đại Việt, nhưng mà mọi việc không như kế hoạch nên Trần Liễu đã không làm vua mà em trai của ông làm vua. Khi Thái Thượng Hoàng, có nghĩa là bố của vua, cũng có nghĩa là bố của Trần Liễu, còn sống thì cuộc sống của Trần Liễu khá là tốt và ông cũng có một vị trí khá cao. Ông cũng có một vị trí rất cao trong triều đình, đó là vị trí thái úy. Nhưng mà khoảng 6 tháng sau khi Thái Thượng Hoàng mất, sau khi bố của Trần Liễu mất, thì cuộc sống không còn dễ dàng như trước nữa. Ông đã bị thái sư Trần Thủ Độ khi đó vu oan và ông bị mất chức thái úy. 2 năm sau, vì vua khi đó vẫn chưa có con nên Trần Thủ Độ đã ép Trần Liễu phải nhường vợ cho vua. Mà vợ của Trần Liễu khi đó cũng đang mang thai 3 tháng. Quá uất hận vì bị ép đến đường cùng nên Trần Liễu đã làm phản. Nhưng ông đã được vua tha tội. Nhưng mà tất cả binh lính của ông đều bị giết chết hết. Và trong sử sách có ghi rằng trước khi Trần Liễu chết
thì ông có nói với con mình, nói với Trần Hưng Đạo rằng Trần Hưng Đạo phải lên làm vua, nếu không thì ông không thể yên lòng mà chết. Đấy thì cái phần này mình không chắc chắn cho lắm, nhưng mà mình vẫn cứ để đây nhé. Đấy chỉ là ý kiến cá nhân của mình thôi nhé. Nhưng mà tóm lại là sau này khi quân Mông Cổ xâm lược Việt Nam, xâm lược Đại Việt lần thứ 2 thì Trần Hưng Đạo có trong tay tất cả binh lính và quân đội. Thế nên làm phản vua lúc này rất là dễ dàng. Nhưng mà Trần Hưng Đạo đã không làm vậy vì ông một lòng trung thành với vua. Thật là đáng ngưỡng mộ phải không? Câu chuyện thứ 2, dù rất là trung thành, rất là tài giỏi, nhưng mà đã có lúc Trần Hưng Đạo phải làm vua đau đầu. Đó là khi ông cướp dâu là công chúa Thiên Thành ngay trước ngày công chúa kết hôn. Chuyện là như thế này. Trần Hưng Đạo và công chúa Thiên Thành đã thân nhau từ nhỏ. Cả hai có tình cảm với nhau. Nhưng mà không biết đến năm Trần Hưng Đạo khoảng 20 tuổi thì vua quyết định gả công chúa Thiên Thành cho một người khác tên là Trung Thành Vương. Có thể là vì khi đó vua muốn củng cố quyền lực. Và trong đêm trước ngày kết hôn thì mọi người đang ăn mừng, và công chúa Thiên Thành ở trong phủ của cha của Trung Thành Vương. Đó, đợi để ngày hôm sau kết hôn thì Trần Hưng Đạo đã lẻn vào trong phủ của cha của Trung Thành Vương. Đó, và Trần Hưng Đạo đã thông dâm với công chúa Thiên Thành khi đó và sai người đến báo tin cho mẹ nuôi của mình là Thụy Bà công chúa, cũng là chị của vua khi đó. Thụy Bà công chúa rất thương Trần Hưng Đạo, thương Trần Hưng Đạo như con, nên khi nghe tin này, bà rất là vội vàng đến gặp vua và nói với vua rằng Trần Hưng Đạo đang ở trong phủ của cha Trung Thành Vương và mọi người đã bắt Trần Hưng Đạo rồi. Nếu vua không đến cứu Trần Hưng Đạo ngay lúc này thì Trần Hưng Đạo sẽ bị mọi người giết mất. Vua nghe tin như sét đánh ngang tai, vì vua đã nói là vua sẽ gả công chúa Thiên Thành cho Trung Thành Vương rồi, mà bây giờ Trần Hưng Đạo lại dám làm như vậy. Đó, và nhưng mà có lẽ cũng vì vua cũng thương Trần Hưng Đạo nữa, và cũng vì công chúa Thụy Bà cầu xin vua rất nhiều, nên vua đã cử quân lính tới phủ của cha Trung Thành Vương, mang tiếng là áp giải Trần Hưng Đạo về, nhưng thực chất là để bảo vệ Trần Hưng Đạo, để Trần Hưng Đạo có thể ra khỏi phủ đó an toàn. Vì luật lệ khi đó là nếu một người vào nhà của một người khác và gian dâm với vợ hoặc là vợ lẽ của họ thì chủ nhà có quyền đánh chết người đó mà không bị tội. Vì thế nếu quân lính của vua không đến kịp thời và Trung Thành Vương phát hiện ra Trần Hưng Đạo ở đó thông dâm với công chúa thì chắc chắn Trung Thành Vương có thể giết Trần Hưng Đạo mà không bị tội. Ngay sáng hôm sau thì Thụy Bà công chúa mang lễ vật là 10 mâm vàng lên dâng vua để hỏi xin vua gả công chúa Thiên Thành cho Trần Hưng Đạo. Vua bất đắc dĩ phải chấp nhận và cũng phải cắt 2.000 khoảnh ruộng cho Trung Thành Vương để bồi thường. Vua không nói chơi, vậy mà Trần Hưng Đạo đã khiến vua phải làm trái lời hứa. Và hành động của Trần Hưng Đạo cũng có thể khiến ông ấy và công chúa Thiên Thành bị xử tử. Vậy mới thấy Trần Hưng Đạo đúng là vì tình yêu mà đã rất táo bạo, đúng không? Ngoài ra thì thời phong kiến ở Việt Nam, đàn ông thường có nhiều vợ, đặc biệt là những người làm quan to. Nhưng mà
theo sử sách thì cả cuộc đời Trần Hưng Đạo chỉ có một người vợ là Thiên Thành công chúa mà thôi. Trần Hưng Đạo không chỉ trung thành với vua mà cũng rất trung thủy, đúng không? Ông ấy có một tư tưởng đúng là đi trước thời đại. Và cuối cùng, mình kể chuyện về Trần Hưng Đạo không phải chỉ vì mình rất ngưỡng mộ ông ấy, mà cũng vì nhà mình ở Hà Nội, ở trên phố Trần Hưng Đạo. Để mình chỉ cho mọi người xem nhé. Phố Trần Hưng Đạo thì bắt đầu từ đây và kéo dài tới ga Hà Nội. Ga là nơi mà có nhiều tàu hỏa để mọi người đi du lịch đó. Và nhà mình thì ở xung quanh cái chỗ này. Đó, và đi xuống một chút là mình sẽ thấy phố Dã Tượng. Cái chữ P này là viết tắt của phố nhé. Dã Tượng cũng là một cấp dưới trung thành của Trần Hưng Đạo. Thì Trần Hưng Đạo có 2 cấp dưới trung thành với ông, đó là Dã Tượng và Yết Kiêu. Yết Kiêu, đây cái phố này là phố Yết Kiêu này. Đó, phố Yết Kiêu. Và từ phố Yết Kiêu này đi thẳng qua đường thì sẽ thấy có một cái ngõ nhỏ. Cái chữ NG này có nghĩa là ngõ Vạn Kiếp. Vạn Kiếp là nơi mà Trần Hưng Đạo đã ở đây khi ông về già và ông cũng qua đời ở đây. Đó, mình cũng rất thích cái cách mà mọi người đặt tên cho những cái con đường ở xung quanh cái khu vực này. Trần Hưng Đạo ở trên này, trên cái phố này thì nó cũng to đấy. Nó cũng có nhiều những cái tòa nhà quan trọng, ví dụ như là bộ này, bộ kia. Ô chết, có khi cái này không nói được nhỉ. Thôi, không nói linh tinh nữa, mình sẽ dừng cái video ở đây nhé. Vậy thôi, cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem video ngày hôm nay. Chào tạm biệt.